sẵn mà. I'm lucky. Yeah. I'm not talking this week. Good morning, everyone. Can you hear me? Is this the microphone picks up my sound? Yes. Yeah. Yeah. I can't hear you. This is the third time we're trying to finish, explain to you the poem written by my late Chinese master, the YongHua patriarch, Master YongHua. Đây là tuần thứ ba mình cố gắng giảng cho quý vị cái bài thơ mà Ngài Tuyên Hóa Ngài giảng về cái thiền. It's about tips about Chan meditation, the nature of Chan meditation. Nghĩa là những cái lời dạy về cái ý nghĩa của cái thiền, phương pháp thiền tông. Okay. Interestingly, traditionally the Chinese patriarchs, when after they become enlightened, they like to write poems. Theo cái truyền thống người Tàu đó, thì sau khi mà những cái vị tổ sư đó, người ta giác ngộ rồi, người ta thích biên một cái bài thơ để mà giảng cái tâm đắc của họ. Thì usually after they become enlightened, they would write a poem, would compose a poem to describe their understanding of Chan, bài thơ để sáng và tâm đắc người ta. So what happened is that is so Chinese, and Ngài rất là người Tàu, and the Asians also picked up on that. Mấy người Á Châu khác cũng làm chứ. For example, my Vietnamese master also used to love to compose poems, even though he wasn't enlightened. Giống như cái ân sư người Việt của thầy đó, trước cũng là thích biên thơ, mặc dầu là chưa đắc giác ngộ. His poems are pretty good, but bài thơ, and his disciples also like to write poems. Mấy đệ tử Ngài cũng thích biên thơ nữa. And personally, I don't like poems. Cá nhân thầy thì không thích thơ. It's because my language skills are not good enough. Thứ nhất là tại vì cái ngôn ngữ thầy nó dở. I don't understand Chinese, I don't understand English. I'm not that fluent in neither Chinese or English nor Vietnamese. Ngôn ngữ cái gì cũng lơ. I'm like half asked, if you forgive my language. Okay, and so to compose something like that would be too much for me. And then thầy làm những bài thơ vậy không được. Another reason being that I'm not enlightened clearly. Thứ nhì là thầy không phải là người giác ngộ. Okay, so there's no point in composing poems. And biên thơ nó vô ích. To try to pass as an enlightened person would be not advisable as a monk. We're supposed to be who we are. Người sư không nên giả bộ, giả đò là mình là người giác ngộ làm cái gì. It doesn't pay.
Trust me. Okay. Another reason being that, as you notice in the reason we spend so much time explaining this is because the translation from Chinese into English has a lot of flaws. Cái lý do thứ ba là bỏ nhiều thời giờ giảng về cái này là tại vì quý vị để ý cái lời dịch của họ từ tiếng Tàu ra tiếng Anh đó, nó có nhiều cái sai lầm dễ sợ lắm. It shows that the English translation, the people who translated English, chứng minh là những cái người mà giảng tiếng Hoa này, dịch tiếng Hoa này, they don't understand. They don't understand the Chinese nor the English with that much precision. Chứng tỏ thấy là những người làm những chuyện dịch này đó, họ chưa hiểu cái ngôn ngữ lắm. Tiếng Anh cũng chưa hiểu rõ, tiếng Tàu cũng chưa hiểu rõ. Nor does their system has a very, very elaborate system where they go through a certification process. Cái hệ thống của họ đó, thì từ ngài tiếng Hóa đó, họ có hệ thống là họ có một cái nhóm mà họ chứng minh cái lời dịch này. They certify the translation. Okay, which tells me that the certifying amongst the certifying group doesn't quite understand Master Xinhua's way giảng Chan yet. Chứng minh cho thấy những cái người mà phụ trách cái dòng cái sự chứng nhận cái bài dịch này, bản dịch này, họ chưa hiểu được cái pháp quy ngưỡng của ông tổ sư Tiên Hóa. Okay. And finally, another reason being that poems are supposed to be vague. Cái bài thơ cuối cùng, bài thơ là nó phải mơ hồ. The vague so that different people have different interpretations, depend on their heart, depend on their state of mind. Mỗi người có cái hiểu cái tâm đắc, hiểu biết nó khác nhau, tùy cái tinh thần của họ, thì tùy cái hoàn cảnh của họ. Alright. To me, Chan, to use that, to leave to different interpretation would not be good for the Chan practitioners. Đối với thầy, cho nhiều người tôi muốn hiểu sao thầy hiểu thì cái đó nó thiếu sự chính xác của cái lời dạy. The Chan instruction to me are very, very precise. Cái lời dạy của bên thiền đó, nó rất là chính xác. Okay. And to allow you to have potential different interpretations defeats the purpose. Đối với thầy đó, nếu như mà cái vị giảng thiền mà giảng còn một cách còn thiếu cái sự chính xác đó, thì cái học trò mình nó không được hưởng lợi như là nó được. So for example, here the first English line says innocent and buoyant, and that is totally wrong. What the concept here is to be naive and to be energetic. You see, the interpretation is so far off. Quý vị thấy cái cách mà họ dịch nó trật, nó xa, không có gần, không có sát nghĩa tí nào hết. What is the better interpretation? If you another way to describe it, to translate it would be childlike and energetic. That's what it's about. Okay. Thiệt ra cái ý nghĩa cái này là quý vị lúc mà thiền, cái tâm quý vị giống người con nít vậy đó. Your mindset should be that of a child. Okay, be childlike. Okay. What does it mean? Nghĩa là sao? When you practice Chan, khi quý vị thiền đó, traditionally the Chinese will go and pick what they call good no advisor. Cái truyền thống người Tàu đó, người ta trước khi mà ta luyện thiền, ta kiếm một cái vị thầy mà biết thiền. A good no advisor in Chinese tradition meaning these people understand Chan. Okay? Thiền trí thức á, cái hệ thống người Tàu có những cái người này đã hiểu cái thiền. The people who understand Chan are the one who are enlightened. In the Chinese system, there's no possible misinterpretation. Bên hệ thống Tàu, cái người thiền trí thức là cái người hiểu thiền rồi.
Okay, nghĩa là họ giác ngộ rồi họ mới hiểu thiền được. You cannot understand chant until you become enlightened. In Chinese tradition, period. Okay, but after they become enlightened, the masters they say, okay, I certify you to be competent to teach chant on your own. Sau khi họ giác ngộ rồi đó, thì cái người bên Tàu đó, ông tổ sư mới nói là tôi xác nhận ông, cô tôi đủ cái khả năng để mình dạy thiền. Tự mình dạy thiền được. You don't need me anymore. Okay, that's what happened. And so in that system, when you learn chant, you go and you select a good no advisor. Thì trong hệ thống họ như vậy đó, quý vị tới đó, quý vị tới chọn một cái ông thầy. Okay, so you need to be able to discern a competent teacher. Quý vị phải chọn ông thầy mà có biết thiền. Yes, the people who understand chant, that's what you want to learn from, not just anyone. Tức quý vị muốn học thiền bên hệ thống của họ là quý vị chọn người thầy mà hiểu thiền, chứ không phải là chọn bất cứ người nào đâu. You don't go and pick anyone. Okay? Once you pick that, you need to make, you need to choose properly. Biết cách chọn. Once you choose a teacher, you should learn from the teacher in a state of a childlike state and apply yourself. Một khi mà quý vị chọn thầy rồi đó, thì quý vị phải, cái tâm quý vị giống như cái tâm người con nít vậy đó, tu hết sức. Okay? That's what the childlike state means. Meaning that whatever the instructions are, you execute. You, modern day people, are too smart. Nhất cái vị đời này, okay? You say, I don't know, I'm not sure I want to cross my legs. Nó là tôi không biết tôi muốn xếp bằng hay là không, because it hurts, right? You're not childlike then, or you like that. Khi vị nói là ngồi xếp bằng đi, cái vị nói không, ngồi xếp bằng đau chân quá, không thích ngồi. Thế nhưng về cái tâm cái vị là không phải tâm người con nít. Does it make sense? Is it clear? There's a reason why you are taught to cross your legs. Có cái lý do mà quý vị, để mà quý vị, chúng tôi biểu quý vị nên xếp bằng. Okay. Alright. If you follow instructions like a child, thì quý vị nên nghe cái lời dạy như vậy như đứa con nít. Then what happens? You get tremendous, you get so much more out of chant. Quý vị làm được như vậy đó, thì quý vị hưởng lợi từ cái thiền nó nhiều hơn nhiều. Yes. Yes. For example, I have a gentleman here who's been with us how many years now, Mark? Almost two. Okay. Ông này ông tới tu thiền với tôi gần 2 năm rồi. Okay. First time he walked in and he says, I do not like pain. Okay. Ông vào nói là tôi không thích ở đau chân. Yes. He makes a face when we use the word pain. And so he did what he wanted. Okay. Thành ông muốn làm gì cũng làm. But after a while, he decided to train himself. Sau một thời gian, ông cố ý, ông tự luyện. And he's off medication now. Yes. Bây giờ thì hết uống thuốc rồi. And he can sit in full lotus for how long? 1 hour. Nhưng ngồi được kiết già 1 tiếng đồng hồ. Không cần uống thuốc nữa. This will happen to a lot of our students. They quite a few of them, if they practice chant, are able to sit in full lotus. Như một số người nếu người ta tu thiền mà chỉ có tập ngồi kiết già đó, and they're able to get off on many different types of medication. Nhờ thiền thiền như vậy mà họ không cần uống thuốc nữa. Okay. All right. So that's why if you receive instructions from a competent teacher and you keep on massaging it and keep on debating it, then you're not childlike. Thành ra quý vị nghe lời giảng thì thiền mà quý vị cứ tính toán, cứ so đo hoài thì quý vị cứ cảnh giới ra cái tâm thần đó, tinh thần đó mà tinh thần của người con nít.
So far so good. Okay, and once you give an instruction, be like a child, like your parents tell them what to do, they do what they're told until they get tired. Okay, làm hết sức luôn. Okay, but in my translation, I went a little bit further. I said I would go even further. What happened? I changed this thing here. I updated the slide. What happened to it? This is the end of the slides. I updated it recently. My translation would be naive and energetic. I went even further because I added the meaning of my master's intention. This is an old file. My file from the Google Drive is not this. Naive, because you as very smart and savvy and educated Westerners, people in these modern days, okay, look down upon naivety. Okay, tại vì cái người thời đại mà mới này đó, cái vì coi thường cái tinh thần là ngây ngơ, ngây ngô. Cái chữ không phải như con nít, mà thiệt ra cái dịch ý Ngài Tiến Hóa là quý vị nên thành con người ngây ngô luôn nữa. Không phải chỉ là tinh thần người con nít đâu. Tiên chân này không có nghĩa là chỉ là con nít thôi, mà không phải là ngây ngô con nít thôi, mà cái này ngây ngô dịch ra cái ý Ngài Tiến Hóa, ý của cái pháp này là pháp ngây ngô chứ không pháp người con nít. It's the dharma of naiveness, naivete, not childlike. His level, his teaching is that of being naive, not just a child. Okay, if I were to translate it, nếu mà ý thầy dịch đó. Why? Because when you practice chant, okay, naive have a connotation of it's okay if people make fun of you, people abuse you, people fool you. Okay, like even you disciple one day say, okay, I've been, you know, the master has been giving me wrong instructions. Okay. You still don't blame people. Mình không trách. Mình nói là mặc dầu mấy cái ngày đó chẳng hạn cái việc khám phá ra ông thầy mình là dạy trật. Mình nghĩ là ông thầy mình dạy trật. Cái việc cũng không có vẫn ngây ngô như thường. Không có suy nghĩ gì hết. Why is that? Because in the history of the Buddhist meditation, trong cái lịch sử của cái Phật giáo, cái thiền Phật giáo này, there's a very famous personality. Có một cái vị tu sĩ nó rất là nổi tiếng. His name is Angulimala. Ông tên đó ông vô não. Okay? Anyone knows his story? He typifies his instruction. Ông là cái đại biểu cho hai cái chữ tiên nhân này, tiên chân này. Okay. He symbolizes the word thiên chân or naive or childlike. Why? Because he came from, back then he was a Brahmin, từ đó ông là Bà La Môn. And in their Brahmin tradition, the highest ideal for Brahmin is to go leave his household where he's comfortable and go study under a most famous teacher. Thì theo truyền thống Bà La Môn á, thì người ta đó, những người giỏi đó, thì người ta có cái lý tưởng, người ta bỏ nhà ra đi. Okay, nhà họ giàu có đầy đủ sang trọng, họ bỏ ra họ vào tới một cái ông thầy để mà học hỏi. Okay. And what do they do? Angulimala is very smart. He went and learned with his teacher. He's the teacher's favorite. Ông giỏi dễ sợ. He picked up everything. Okay. And unfortunately for him, rất tiếc. Okay.
the teachers, his teacher has a wife who is very pretty. Rất tiếc là vợ cái ông thầy, ông Angulimala đó rất là đẹp, much younger, trẻ hơn nhiều. And she took a liking to Angulimala. Vợ ông trẻ mà đẹp, thích cái ông Angulimala. So she made advances at him to him. Thế cô mới dụ ông này. He turned her down and said, "No, you're my teacher's wife. Okay, I can't mess with you." Nói không được, ông từ chối. Ông nói là bà là vợ của thầy tôi, sao mà tôi dám lăng nhăng được. Okay, and Angulimala, being a young man who didn't know any better, very naive. Ông Angulimala rất là ngây ngô. He should know better. You do not turn down a good-looking woman. Okay, là không có nên từ người mình khôn ngoan, không có nên từ chối một cái người đàn bà mà đẹp. They get very vicious. Họ rất là nổi giận. So what did she do? She accused Angulimala of making advances to her and molested her to her husband. Cái bà đó mới nổi giận. Bà mới bêu xấu, nói xấu cái ông Angulimala với chồng bà, nói là học trò của ông á đã hành hung tôi. Okay, and the teacher was very upset. Ông chồng giận như sao? Phải đây hiền đi. And being very vicious, a vicious man, he devised a scheme to hurt Angulimala. Okay, thì ông chồng đó độc địa dễ sợ, nghĩ một cái phương pháp để hại cái học trò của mình. He told Angulimala, you can go down the mountain. Nói bây giờ con xuống núi được rồi. You only have to do one thing left and you completed your training here. Ông chỉ cần làm một chuyện cuối cùng để là hoàn tất cái huấn luyện của tôi ở đây. You should go out and cut index finger. You kill 1,000 people. Cut the index finger, okay, as proof, and bring him back to me. Dạ đó. Con xuống núi, con giết 1.000 người. After you kill each person, you cut the index finger, okay, and bring it back to me as proof. Rồi con xuống núi, con giết 1.000 người. Giết xong một người là cắt cái ngón tay trỏ này, đem về lại đây để chừng làm bằng cớ cho ta. See, Angulimala is very smart. Cái ông Angulimala rất là thông minh, right? He didn't say, I'm not sure, teacher. Ông có nói là con không biết có nên làm hay không. He said, his teacher said so, he did so. Nhiều rất là thông minh. Ông thầy nói gì làm đấy. So he went down and guess what? He killed the first person he saw. Ông xuống núi gặp ai là ông giết đấy. Okay, and cut off his finger. He said it has to be quite a few. Giết nhiều người quá, bởi vì nhiều rồi. So what did he do? He took the index finger and wrapped it around a string and would wear them around his neck. Okay, là nhiều người quá, thành ra muốn chắc ăn á, giết người xong chặt cái ngón tay trỏ, xong cột vào cái sợi dây, xong quàng xuống cổ mình. So pretty soon you have a what is a necklace that has more and more index fingers. Okay, càng ngày càng thấy là cái ngón tay cái sâu chuỗi trên cổ ông treo càng ngày nó càng nhiều ngón tay hơn. Okay, until it got to 999 index fingers. Cho tới khi mà ông được tới 999 cái ngón tay. He killed 999 people. And guess what? All the villagers heard of him and they all ran away at the first sight of him. Cả người ta biết cái tía ông này là ai thấy ông xa tới là bỏ chạy hết rồi. So he has a hard time finding the last person. Kiếm người cái 1.000, cái thứ 1.000 đó càng ngày nó càng khó. So he decided to kill the person who's not afraid of him. Ông quyết định là đi giết
cái người mà không sợ ổng á, that is his mother, là mẹ mình. She heard these rumors, so she had to go look for him and say, is it for real? Thì mẹ ông nghe cái tiếng đồn là ông là người sát nhân dễ sợ lắm. Bà mới lo âu, bà mới tìm lùng ổng để hỏi có đúng là sai. Okay, so she looked for him. When everyone was running away from him, okay, she was looking for him. Mọi người ai cũng bỏ chạy, nghe ông tới đâu là bỏ chạy hết. Còn mẹ ông là đi ngược lại, đi lùng ông. So he was about to kill his own mother. Tới lúc sắp giết mẹ được rồi. And the Buddha knew about that. Hồi đó Đức Phật còn tại thế, biết cái chuyện đó. So he intercepted Angulimala. Thì Đức Phật mới chặn đường Angulimala, ông vô não. And Angulimala saw the Buddha first before he could see his mother. His mother on the way to meet, sắp gặp nhau rồi. And Buddha appeared in between. So Angulimala saw the Buddha first. Hai mẹ sắp tới gặp người con rồi. Thì Đức Phật mới hiện ra trước mặt ở giữa. Angulimala, ông vô não mới thấy được Đức Phật trước. So he went after the Buddha. Said, oh wow, my 1000th, my mission's accomplished person. Okay, sắp làm xong rồi. So he ran after the Buddha. And the Buddha used his spiritual powers. And the more Angulimala ran, he still could not catch up with the Buddha. Mặc dù mà vô não có chạy lẹ bao nhiêu nữa đó, thì remember Angulimala has learned martial arts as well. He's a very, very strong man. Hồi đó Angulimala là học võ luôn, ông thầy mình luôn nữa. Thành ông khỏe dễ sợ lắm. Mà rượt hoài, rượt Phật cũng được. No matter how fast he ran, he couldn't catch up with the Buddha. Of course, the Buddha is leading away from his own mother. Okay? Not towards his mother. Đương nhiên Đức Phật là đi dù ông cái chạy xa càng xa mẹ không. Okay? And Angulimala said, stop, why are you going so fast? Thì ông Angulimala nói là I just want to talk to you. Angulimala nói là ngừng lại, đi chậm lại, cho tôi hỏi cái chuyện này đây. Angulimala nói là it's not me who hasn't stopped, it's you who haven't stopped. Đức Phật trả lời, đâu phải là tôi không ngừng đâu, ông mới là người chưa ngừng lại. Angulimala said, what do you mean? Angulimala mới hỏi là ý ông là sao? So the Buddha explained the Dharma to him. Thì Đức Phật mới giảng pháp cho ông Angulimala nghe. Angulimala realized that killing people is nonsense. Đức Phật mà Angulimala mới tin lời Đức Phật nói là giết người là chuyện không nên làm. He repented and cried. Angulimala đau khổ dễ sợ lắm, khóc lóc và xin Phật cứu. So he asked the Buddha for help and took the refuge of the Buddha and became a monk right there on the spot. Ông khóc lóc xin Phật cứu độ cho Đức Phật cho phép xuất gia ngay lúc đó luôn. And the Buddha accepted him for this very, very quality. Đức Phật nhận ông này vì cái bản tính của ông. He was naive. Ông rất là ngây ngô. So after he became a monk, it was no time he became enlightened. Tại nhờ cái bản tính như vậy mà không bao lâu sau khi mà cạo đầu rồi trở thành đắc giác ngộ. You get the point? Thì nghe có hiểu không? The reason that you've been learning chant for so long, you're not enlightened yet because you're not naive enough. Nói cách khác, cái lý do cái vị đã tu thiền lâu rồi á, 2 years of some people, 2 weeks of some others, 2 months of some others, người 2 tháng, người 2 năm, 10 years of some people, 10 years of some people, 8 năm, 9 năm. And they're still not enlightened yet, mà vẫn chưa giác ngộ. It's because you are not naive enough. Tại vì cái vị không có ngây ngô, không đủ ngây ngô. You're still processing. I'm not sure I agree with this. Okay? That's the problem when you practice chant. Khi cái vị tu thiền mà nghe lời giảng mà cái đó, tôi không biết có đồng ý là không. Là cái vị không có ngây ngô. That's why you don't do what you told. Vì vậy cái vị không chịu làm
theo cái lời mà được dạy. Questions? Ai thắc mắc gì không? It takes you longer to get there. Vì quý vị không chịu làm thì phải từ mới làm. Nó tới đó được. Okay. So my master teaching, Tian Chen in his poem actually means be naive. Thành ra cái ý nghĩa đó, it's not just childlike. Childlike to the point where you're actually naive. Tại vì cái ý Ngài Tiến Hóa khi Ngài dùng cái chữ thiên chân đó, là ý Ngài nói là cái vị giống người con nít tới cái trình độ là ngây ngô luôn. Người lớn mà ngây ngô như con nít. You are an adult and yet you are naive like a child. If you are a child already, you're perfectly, you can be enlightened so much quicker than the adults. Con nít mà tu như cái tâm người con nít này, nó còn dễ giác ngộ hơn người lớn nữa. You realize that? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, Brady. I think the Westerners' view of naivete, being naive, means it's in and of a state, and once a learning process is reached, it's difficult to go back. It's like the bell is wrong, you can't unring it. That's right. For instance, I think I was naive up until the JFK assassination, and then when that happened, it just convinced me that men can be cruel and kill other people. And so before that, I was naive, and then when that happened and on, I was a realist. So to go back, it seems to be a difficult step to make, to go back to being naive. It's what you're referring to is a logical decision. What we're talking about in this poem, my master's teaching in Chan, is a state of mind. So yes, now you're processing. Of course, we are all educated people, we are all logical people. Đương nhiên bây giờ cái vị nó khó, tại mình lớn làm sao nó mình ngây ngô được nữa, đúng không? We are so, what we call, so many gravels in your brains. Óc quý vị nó toàn là sàn không rồi. Okay, to say that my mind is as blank, as white as a sheet of paper. Nói cái tâm quý vị nó trong trắng như cái tờ giấy á. It's not possible. Yes, but the meaning is that if you have you are already so educated, so informed, so smart. Okay, you can go to the state of mind where you are naive by not processing, by not thinking, by not analyzing. That's what it means. Okay? Because the babies, the young people, they really don't analyze. They do a lot less analysis, a lot less thinking, a lot less deliberation than we do. That's what makes them able to learn a lot quicker than we can. Thành ra cái con nít đó, cái người lớn mà muốn là cái tâm trạng của con nít đó, cái vị ngừng suy nghĩ, ngừng tính toán, thì lúc đó cái tâm trạng cái vị giống người con nít. Tại người con nít đó, nó không có tính toán, nó ngây ngô dễ sợ lắm. Okay, that's all it means. Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So anyway, so that's the state of mind. That's Angulimala. If even Angulimala has known so much, you see, trong câu chuyện quý vị thấy không? Thì cái ông vô não nó thông minh mà giỏi, mà học giỏi sợ. And yet, when he's told to do something, he does it in a naive way. Even if his teacher took advantage of him, he still did it. See that? Quý vị thấy câu chuyện ông vô não không? Mặc dù sư phụ mình là ông sư phụ chưa, là người chưa giỏi, mà lợi dụng ông này, hại ông này, ông vẫn một cách ngây ngô mà đi làm như thường. He still went about and did it. Okay. His teacher took advantage of him. He still listened to it.
Mặc dù ông thầy lợi dụng vẫn nghe lời làm như. If you have the kind of mindset, if the right teacher comes along, he teaches you, you follow that, you get there a lot quicker. Does it make sense? Câu chuyện chứng minh quý vị thấy rằng á, mặc dù bị cái tâm quý vị mà nếu mà ngây ngô như vậy đó, nếu mà gặp ông thầy đúng á, theo cái lời thầy giảng thầy giỏi mà đúng á, thì quý vị nhờ cái tinh thần ngây ngô như vậy sẽ đắc cái đạo lẹ hơn nhiều. Yes. So Master, could this story imply that being naive is more important than creating offenses by killing almost 1,000 people? It's a lot more involved than that because it has to do with karmic retribution, all kinds of things. The illustration, the story is that when you want to learn something that beyond your comprehension, okay, the state of mind you should learn is that do what you're told. Don't think too much about it. That's all. Cái chuyện này á, ý nghĩa của ông vô não là cái nghĩa là khi quý vị mà học cái pháp mà xuất thế đó, cái óc quý vị không thể nào hiểu được. Thiệt sự quý vị muốn đắc được cái pháp đó, quý vị phải ngây ngô như cái ông vô não vậy. Ok, người ta lợi dụng mình kề người ta, ông thầy chỉ là nói gì mình làm vậy thôi. Ok, nếu mà may mắn gặp ông thầy giỏi đó thì sẽ tới đắc đạo rất là lẹ. Xui mà gặp thầy dở như ông vô não thì ráng mà chịu. So similarly, you know, this is what the ideals back then. These Brahmins, they are naive and naively follow their teacher's teaching, lifetime after lifetime. Okay, it's not the first time Angulimala obeyed his teacher blindly like that, because that kind of mindset, lifetime after lifetime, he's still a Brahmin. Okay, but because of the kind of mindset, he's able to execute and accomplish the Chan meditation a lot quicker than otherwise. Vì cái tinh thần đó, chắc chắn ông vô não nè, đời rất nhiều đời đã tin tưởng ông thầy một cách ngây ngô như vậy. Thành cái kiếp này, kiếp đó vẫn tin ông thầy như thường. Thành khi ông thầy dạy sai vẫn làm. Mà may mắn cuối cùng gặp ông thầy giỏi như Đức Phật giảng một cái, nghe lời một cái là đắc đạo ngay lập tức. He doesn't have to start over. Right? Không cần phải học lại. Từ bắt đầu. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? So, the concept of being naive here is that stop processing. Don't worry that you're going to be taken. That's the story of Angulimala. Cái ngây ngô này có nghĩa là cái vị bớt tính toán đi. Đừng có sợ mình bị gạt. Đó là câu chuyện của ông vô não như vậy đó. Stop processing. Okay? It's not something you can understand. When you become a teacher, then you understand what I mean. Cái gì đối cái vị khó hiểu lắm. Một khi cái vị mà có trình độ cao rồi mới hiểu được cái tâm thần này. It takes, you know, if you have that kind of mindset, you become enlightened so quickly. Nếu quý vị có cái tinh thần mà ngây ngô như vậy đó, đắc đạo lẹ lắm, a lot faster for you to accomplish Chan than sitting there and keep on processing every single thing. Tại quý vị ngồi đó mà cái tính toán suy nghĩ là cái này có nên làm, nó có should I do it, shouldn't I do it? Oh, now my body is hurting. Oh, I don't know. Giờ ngồi tí chân nó đau. Oh, tôi không biết là có nên tiếp tục. I'm not sure I should continue or not. Okay? It's a sign that you constantly processing. Đó là cái tính toán hoài như vậy. Thành ra cái vị cái lợi chứng đò hoài. You're missing the boat every single time. You say, I don't know, let me think about it. You know, you missed the train already. You don't realize, you don't understand. Cái gì không hiểu nữa. The instructions is only good for a few seconds. Cái lời dạy đó nó chỉ có hiệu lực trong mỗi vài giây thôi. That's it. You get it? If you don't do it within a few seconds, you miss the boat already.
Cái việc nổi trong vài giây mà không làm đó là mất rồi, mất cái chứng đo, lỡ chứng đo rồi. So you sit there and you say, go kill 1,000 people. You say, let me see, man, 1,000 people, that's 1, 2, 3, gonna take 3 months. Never mind about humans yet, you know, maybe 1,000 cats, I don't know. That's 1,000. So you say, Master, how much time do I have? Đấy. Thì cái vị biết người đây, người nói bây giờ đừng nói chuyện mình giết 1.000 người, mình nói giết 1.000 con chuột đi. Ok? Thì cái vị đầu tiên ấy, cái vị chắc chắn hỏi là còn có bao lâu thưa thầy? Đấy. Does it have to be a rat? How big are those rats? Con chuột phải to chừng nào thầy? Can I get a baby rat? Or can I go for an adult rat? Có người hỏi lập tức là mình chuột con được không? Mình tìm cái ổ chuột mình giết 100 chuột con, thay vì nó lẹ hơn, thay vì giết chuột mẹ. Ok? See, you're always processing. And that's why the train left the station already. Vì về cái đò đó, cái lợi chứng đò hoài như vậy đó. You realize that? The instructions are only good for a few seconds. Even shorter. Nhiều khi cái lời dạy nó chỉ hiệu lực nổi trong vài giây thôi. Ít hơn vài giây thôi. I gave the analogy to my left from people students. Tôi cho cái lời ví dụ cho những học trò người xuất gia của thầy. I said, it's like you are in a firefight, giống như cái vị đang bắn nhau vậy đó. And your captain says duck. Nói là ông đại úy nói là quý vị núp xuống đi. You say why? Nói tại sao vậy? And you shot already. Là nó bắn thì quý vị chết rồi. There's a sense of urgency. You don't have time to process it. Quý vị không có thời giờ để mà suy nghĩ. Okay, you're really naive. Rõ ràng quý vị rất là ngây ngô khờ dại. Yes. In a battlefield, you know, if you run in the wrong direction, they can execute you. Okay, you don't question it. When you're fighting for your emancipation, for your liberation, quý vị đang trong cái trận đấu của cái sự giải thoát của quý vị. It's a matter of life and death. You don't do it right, you will go back to real reincarnation. Quý vị mà làm trật á, không thoát được là quý vị trở lại cái vòng luân hồi này. You be stuck. Lifetime after lifetime after lifetime again. Cứ kẹt hoài. Okay? You continue to suffer. Cái tiếp tục khổ. To these people, the professional, they said, my God, I need to be able to execute as I'm told. Họ được dạy rằng á, cái người xuất gia chúng tôi được dạy rằng là quý vị không có bao lâu phải nghe lời làm. Okay? You don't have time to think, không có thời giờ mà suy nghĩ. That's a state of naivety. Okay? Đó là một cái cảnh giới của người ngây ngô. Questions? Chris, you have any reservations? Cái gì có cái sự nghi ngờ gì không? What if the instruction is wrong? Angulimala teacher's instruction is totally wrong, totally vicious, right? And look at what happened to him. He did it and he became enlightened. So was the instruction that vicious? Was that bad? I think it's pretty good. Because without his teacher's instruction, he wouldn't have made it. Quý vị thấy, nói một cách nó cốc lộc hơn nữa, nếu mà ông nghe lời cái ông sư phụ mà đòi hại ông đó, thì sao ông gặp được Đức Phật? If he didn't listen to his teacher's instruction, how could have him met with the Buddha? Questions? Ai thắc mắc gì không? It's beyond your logical mind. Cái lời dạy nó siêu vượt qua cái sức hiểu biết của quý vị. Because your thinking mind is what's keeping you
in this vicious cycles of birth and death. Vì cái óc và suy nghĩ quý vị là cái óc mà nó khiến quý vị kẹt trong cái vòng luân hồi này. And of course, Master YongHua knows, và đương nhiên Ngài Tuyên Hóa biết rằng when you talk about, thiên chân, naivety, innocent, childlike, là cái Ngài Tuyên Hóa đương nhiên Ngài biết rằng nói cái vị về cái thiên chân này, cái vị không tin, you do not believe it. It takes many, many times before you believe it. Cần rất nhiều lần, nghe nhiều lần, many, many iterations before you believe it. You have to miss the boat so many times before you believe it. Cái vị phải trật chuyến đò đời kiếp bước đầu tiên được. It takes that long. Cần lâu lắm. It's not that fast. Just like when in the battlefield, giống như hồi nãy thầy kể chuyện mà bắn trong cái trận đấu chiến trường vậy. Captain says duck, ông đạo yến nói là cúi đầu xuống. He says, why? Bang, you gone. Bắn quay cái đầu hỏi đại yến nói tại sao? Cúi đầu xuống đi, hụp xuống đi. Nói tại sao vậy? Là bị nó bắn chết. Then as you die, you know, whoops, I screwed up. You know that? At the moment you shot at, you die, your consciousness knows, oh my God, I screwed up. So next lifetime you meet your captain again, lần kiếp sau, in many, many more lifetimes before you meet him again. And he says, duck, why? Gặp sau nữa, biết nhau kiếp sau gặp cái ông đạo ý nào nói ông đạo ý là cúi đầu xuống con, hụp xuống đấy con. Nói, tại sao vậy? Bắn chết rồi. Oops, I screwed up again. Now you remember. At that point, believe it or not, you remember, oh my God, I screwed up again. Many, many iterations before you, okay, before you believe. Cần nhiều kiếp quý vị mới tin được. Okay? That's why the teacher's credibility is very important. Bởi vì quý vị thấy không? Vì vậy cái người thầy đó phải có đáng tin người ta mới dạy người ta được. Because it takes many lifetimes. Sẽ cần nhiều kiếp mà thưa quý vị. It takes many lifetimes before you believe us. Cần nhiều kiếp rồi quý vị mới tin chúng tôi. It's not that easy. Khó mà dạy quý vị lắm. You're too smart. Quý vị thông minh quá đấy. Okay, so Master YongHua knows too well, says be thiên chân. Thành Ngài Tuyên Hóa biết rõ, nói cái vị ngây ngô đi, thiên chân đi. He said, I don't know. Ai cũng nói, tôi không biết, để tôi suy nghĩ. Let me think about it. So what to do, làm sao bây giờ? You do little by little, làm từ từ. Okay, you try a little. And then you see, oh, it makes sense. Okay, it takes time before you get it. Questions? You see, I'm back at the first concept. Quý vị thấy nó khó giảng. It takes so long to explain to you two words. Một tiếng hồi giảng hai chữ tiên chân không giảng chưa xong nữa. 1 hour, and I cannot go beyond the word thiên chân. Any questions? Ai đang mắc gì không? Okay, I just revealed to you today the instructions, only good for a very short duration. Cái lời dạy của người thiền tri thức nó có giá trị, nó hiệu quả thường nó cái lúc mà quan trọng nhất nó có rất chốc lát thôi. You cannot afford to miss it. Questions? Ai thắc mắc gì không? So I have a translation where I said, be naive and energetic, free of deviant thoughts,
subdue the mind, be apart from marks, that is the essential secret. Anh thầy dịch ra cái này, thầy dịch thầy nói là dịch cách khác là quý vị nên ngây ngô, nên tận lực, đừng có những cái tà kiến, chế ngự cái tâm, lìa tướng, cái đó là cái biến ý quyết. Okay, that's Chan right there. And then when the great earth melts away and dualities are gone, actually when the great earth dissolves and disappears or submerges, and when dualities are gone, empty space is pulverized, shattered, is incorrect because they don't understand the concept behind this. And họ dịch ra là cái hư không nó bể vụn ra, nó tan tành, chứ không phải là bể vụn ra. Because in order for you to break through, to shatter means that you do not apply enough force. Khi quý vị nói là bể vụn ra là quý vị dùng sức vẫn chưa đủ. You cannot break through that attachment. It needs a lot more power to the point where it pulverizes empty space. Phải cần đủ sức để mà cất tả cái hư không trong cái vũ trụ này đó, để đánh tan nó luôn, chứ phải đánh vỡ nó, không phải đánh tan vụn thành vụn luôn. Phần zuy is you reduce it to powder in Chinese. Okay? Yes or no? Anyone who's Chinese here today? Ai hiểu tiếng Tàu ngày hôm nay? No one understand Chinese here today? Well, trust me. Okay? Pulverized, meaning you reduce empty space as you see it to just dust, not just pieces. Shatter is you shatter into pieces, right? Pulverized meaning it becomes powder. It requires so much more force. To the point where and emptiness flies away, disappears. If you shatter it, okay, it's still vestiges, traces of empty space. It's still not good enough. It has to be pulverized to the point where it's so easy to nothing left. The wind blows it, it disappears. It requires tremendous amount of force to pulverize something versus shattering something. Cần biết bao nhiêu cái sức lực mới đánh nó thành vụn được, thay vì chỉ đánh vỡ nó thôi. See, these people, they don't understand Chan yet. Họ chưa hiểu thiền. Discrimination sees that, okay, I'm, you know, that's okay. All right, time is up. Hết thì giờ rồi. Sorry, next time we'll try to go a little bit faster. Sau mình đi lại hơn tí nữa. It's the same thing for the third week. 3 tuần giảng chưa xong cái quan niệm này. It takes 3 weeks to explain to you just four lines of his poems. All right. Any final questions? Ai có thắc mắc gì không? Before we end it here and go to lunch. Có ai thắc mắc gì không? Trước khi mình đi ngừng lại, mình đi dùng trưa. You have to understand that, you know, the people like my late master, great teacher, những cái người như ông ân sư của thầy đó, okay. I adore him, I worship him. Cá nhân thầy kính phục ngài Tiên Hóa. Thầy nghĩ là phục sát đất luôn. And because the more I practice, the more I realize how wonderful of a dharma he left behind for us. Càng ngày càng tu càng thấy cái pháp ngài để lại đó, nó tuyệt vời dễ sợ. And if you follow his instruction, theo cái lời ngài dạy, which I've been trying to do for the last 22 years, thầy đã theo 22 năm trời rồi. The more I follow instructions, the more I realize why he said so.
càng ngày càng tu theo như lời Ngài dạy đó, thì thầy mới hiểu tại sao Ngài dạy như vậy được. Okay. Then I realized that it is indeed a treasure. Thầy mới thấy là cái lời dạy của Ngài là một cái kho tàng, nó vô giá. It's priceless treasure. That's why I try to relate it to you in a way that you Westerners can understand. Bởi thầy mới tìm cách để mà giảng cái vị nghe theo những cái ngôn ngữ, cái cách văn từ của cái đời thời đại này. All right. It's indeed a treasure, trust me. You will not find this type of instruction in the prior, the prior patriarch, mấy cái tổ sư đời trước đó. Okay, không được như vậy đó. For example, his instruction is far better than his predecessor, Master Xu Yun. Như cái lời giảng thiền của Ngài Tiên Hóa nó cao minh hơn cái lời giảng của cái tổ sư đời trước, Ngài Hư Văn nhiều, far better. Master Xu Yun is basically fundamental chant. Master Shenhua is advanced chant. Hư Văn á, là cái thiền mà thiền rất là vững, rất là tốt, rất là hay. Nhưng nếu cái thiền Ngài Tiên Hóa còn cao minh hơn nhiều. His Master Shenhua's chant is far higher than Master Xu Yun's chant. That's why he was chosen to bring chant to this country. Bởi vì Ngài mới được chọn giao cái trọng trách là đem cái pháp thiền qua xứ Mỹ này. He brought the best of the Chinese chant. Đem cái trình độ thiền rất là cao. That is why he is a Wei Yang patriarch. Bởi Ngài phải làm tổ sư quy ngưỡng. Because from what I see, the Wei Yang lineage is the most advanced. Đối với thầy, Ngài cái dòng quy ngưỡng là Ngài dòng cao nhất. Why is that? You can interpret it either way, but one reason is that he's so advanced that eventually the later generations can no longer comprehend it. That's why it was discontinued. Tại vì trình độ cao quá, thành tìm người thừa kế không có được. He could not find a successor whom we could transmit the Dharma to. Look at the translation. Too much is lost. Quý vị thấy không? Ngài Tiên Hóa đó, cái pháp tàu Ngài dịch ra tiếng Anh nó mất nhiều vậy sao? The English translation is not there. Chứng minh cho quý vị thấy đó, cái dòng quy ngưỡng nó thất truyền là tại vì thừa kế không đủ sức. Anh học không hiểu không được. He taught it. He explained it in Chinese. The people spend 40 years with him. They don't get it. Giảng cái pháp này 40 năm trước, 60 năm trước, đệ tử Ngài tu với Ngài 50 năm trời vẫn không hiểu như thường. Nó khó như vậy đó. Okay, that's why it was discontinued because there's no successors. Bởi cái dòng quy ngưỡng nó thất truyền, tại vì không được cái người thừa kế đủ sức mà hiểu được cái pháp của thầy. Okay? All right. Let's stop here today and let's go to lunch. Ngày nay nói dùng dài nhiều rồi. Mình mời quý vị đi dùng trưa.